Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Ở cuối tập 11, sau khi cứu được Tiểu Viêm từ tay đám người của Cổ Kiếm Môn, dưới một đòn toàn lực, Lâm Động đã đánh cho tên kia phải rớt xuống vực sâu. Quay đầu lại, nhìn về tòa thành ở phương xa, Lâm Động cũng lập tức leo lên lưng Tiểu Viêm và phóng tới. Khi tới nơi, đi vào trung tâm, Lâm Động phát hiện ở nơi này đã có rất nhiều người. Không chậm trễ, dưới sự thúc giục của Tiểu Điêu, Lâm Động lập tức chạy thật nhanh đi vào bên trong. Khi đi vào một không gian đen kịt, Lâm Động phát hiện ở phía trước có rất nhiều người của Âm Khôi Tông. Bọn chúng đang vây quanh một cái phủ khôi tỏa ra luồng hơi thở mạnh mẽ. Lúc này, Lâm Động không động thủ, hắn chỉ lặng lẽ quan sát mà thôi. Sau đó, một chuyện bất ngờ xảy ra. Đang trong lúc đám người của Âm Khôi Tông vây quanh phủ khôi thì đột nhiên ở bên ngoài, Mộ Thiên Thiên dẫn theo đám người của Đại Ma Môn đi tới. Bởi vậy, Đằng Lỗi liền dẫn người ra bên ngoài đón tiếp. Đối diện Mộ Thiên Thiên, một cuộc khẩu chiến xảy ra. Tới cuối cùng, vì để tranh giành phù khôi, ở bên phía Âm Khôi Tông, Đằng Lỗi đã lập tức dùng ma sát trượng đánh thẳng về phía Mộ Thiên Thiên. Rất nhanh, chiến đấu giữa hai người đã nổ ra, từng đòn công kích mạnh mẽ cũng không ngừng đánh về phía đối thủ. Ở phía sau, chứng kiến cuộc đại chiến giữa hai thế lực lớn, Lâm Động nhân cơ hội đó cũng lặng lặng đi tới nơi lão già kia đang luyện hóa phù khôi. Nhìn thấy lão ta đang say sưa dùng tinh thần lực của mình rót vào phù khôi, nhân lúc hắn ta yếu nhất, Lâm Động lập tức phát động ma viêm biến, sau đó lao tới đánh thẳng về phía đại não của lão già kia cùng những tên thủ hộ xung quanh. Bị trúng một đòn này, lão ta choáng váng để lui về phía sau vài bước. Sau đó, Lâm Động liền phát động ấn ký khi nãy mình đã lưu lại, khiến trong đầu lão già kia xuất hiện một trận đau nhức liên hồi. Cuối cùng, vì để giữ lấy cái mạng ra, hắn ta không thể làm gì nữa mà đành phải đi tinh thần ấn ký lưu lại phù khôi và nhường nó lại cho Lâm Động. Và không chần chừ, nhờ Tiểu Điêu hộ pháp, Lâm Động cũng ngay lập tức dùng tinh thần lực của mình gắn kết với nó. Cuối cùng, chỉ sau một thời gian ngắn, Lâm Động cũng thành công và lấy được thành công phù khôi cao cấp. Ngay sau đó, mang theo lão giả kia dẫn đường, Lâm Động cũng lập tức đi sâu vào bên trong để tìm kiếm tổ phù. Khi đi tới cuối con đường kia, trước mắt Lâm Động xuất hiện một cái tế đàn. Thế nhưng thật xui xẻo, bản mệnh linh phù lưu lại tại đây đã bị người tới trước lấy đi. Qua tra hỏi, lão già kia mới nói, 3 năm trước, thiên trưởng môn của Âm Khôi Tông đã tới đây và lấy được nó. Cuối cùng, hết giá trị sử dụng, Tiểu Điêu cũng đánh nhẹ về phía lão già đi, khiến hắn tạm thời rơi vào hôn mê. Thế nhưng ở bên cạnh, như có duyên cơ, lúc này bản mệnh linh phủ trên trán Lâm Động đột nhiên xuất hiện di động. Loại ba động liên kết với hắn chính là từ cây cột đen ở phía trước. Ngay lập tức, Lâm Động nhanh chóng đi tới và ngồi xếp bằng ở phía trước. Trong trạng thái tĩnh tâm, bản mệnh linh phủ trên người Lâm Động đột nhiên đi ra, sau đó dung nhập vào cây cột màu đen kia. Nương theo đó, một luồng ánh sáng chói mắt tỏa ra, ở trung tâm của cái cột đen đột nhiên xuất hiện một luồng xoáy vô cùng mạnh mẽ. Không chần chừ, Lâm Động cùng Tiểu Điêu và Tiểu Viêm cũng lập tức nhảy vào bên trong. Thời gian trôi qua, Lâm Động được đưa đến một không gian hoàn toàn khác. Xuất hiện trước mặt Lâm Động là một khoảng không rộng lớn, ở vị trí trung tâm đột nhiên xuất hiện một cột đá được ánh sáng chiếu rọi. Trên đỉnh của cột đá này, một vị lão nhân đang xếp bằng ở đó tu luyện. Cảm nhận được có người đi tới, vị lão nhân kia cũng đứng dậy. Nhìn Lâm Động, ông ta cũng thở dài, đã bao nhiêu năm rồi, rốt cuộc cũng có người đến được nơi này. Ở phía đối diện, Lâm Động nhìn thấy vị lão nhân này cùng lập tức hành lễ. Còn vị Hắc Đồng lão nhân kia, khi ông nhìn vào ba người, Lâm Động liền cười lớn. Sau một hồi trò chuyện, ông cũng nói cho Lâm Động biết, ông đã qua đời từ lâu, đây chỉ là mảnh ký ức lưu lại mà thôi. Thôn Phệ Tổ Phù đã bị người khác lấy đi, thế nhưng dù cho là vậy, nếu như không vào không gian này thì vĩnh viễn cũng không luyện hóa được nó. Trước khi ông qua đời, đã lưu lại một đạo phong ấn này chỉ có duy nhất mình ông hóa giải được mà thôi. Tới cuối cùng, ánh mắt của Hắc Đồng lão nhân đột nhiên nhìn chăm chú vào Lâm Động. Thế nhưng khi nhìn vào nó, vị lão nhân kia giật mình, sau đó bật cười nói: "Thật không ngờ trên người ngươi còn có nhiều điều bí ẩn như vậy. Nhưng loại tâm tính này của ngươi xem như có thể được thông qua, ngươi có thể đến được nơi này, chứng minh ngươi có duyên với Thôn Phệ Tổ Phù. Ta cho ngươi một thứ, nếu như ngươi tìm được Thôn Phệ Tổ Phù, có thể dùng nó để phá giải phong ấn. Còn về việc ngươi có thể khiến cho Thôn Phệ Tổ Phù nhận ngươi làm chủ hay không, thì phải xem cơ duyên của ngươi." Khi lời nói ấy vừa chấm dứt, hư ảnh của vị lão nhân kia cũng dần biến mất. Từ cây cột đá kia, vô số lưu quang xuất hiện. Ngay sau đó, lưu quang ấy hợp thành một đạo phù văn. Cuối cùng, phù văn đó nằm lặng lặng trên tay Lâm Động. Không chậm trễ, hướng vị lão nhân kia hành lễ, Lâm Động cũng nhanh chóng rời đi khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 11/3 Vũ Đồng Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.